Video: vì sao một số người tỏa ra khí chất podcast thức tỉnh tâm linh và khoa học tâm thức? Bạn có bao giờ để ý, có những người bước vào phòng, cả không gian như thay đổi. Họ không cần nói to, không cần diện đồ hiệu, không cần trang điểm đậm, nhưng ánh mắt, dáng đi, sự hiện diện của họ khiến bạn không thể rời mắt. Bạn tự hỏi, điều gì làm nên thứ khí chất ấy? Làm sao để mình cũng có được điều đó? Nếu bạn đang tìm kiếm câu trả lời, video 10 phút này dành riêng cho bạn. Xin chào, tôi là Trâm từ Cham Cham Channel. Hôm nay, chúng ta sẽ không nói về chuyện tập luyện thần thái hay học cách nói chuyện thu hút. Chúng ta sẽ đi sâu hơn thế, khám phá bản chất thực sự của khí chất từ góc nhìn khoa học thần kinh và tâm linh. Trước hết, bạn cần hiểu, khí chất không phải thứ bạn diễn ra được. Nó là thứ bạn là. Khi một người bước vào phòng và mọi người đều ngoái nhìn, điều họ cảm nhận được không phải vẻ bề ngoài, mà là năng lượng từ bên trong. Trong khoa học thần kinh, có một khái niệm gọi là tế bào thần kinh gương, mirror neurons. Đây là lý do vì sao khi thấy ai đó cười, bạn cũng muốn cười, khi thấy ai đó khóc, tim bạn se lại. Tế bào thần kinh gương khiến chúng ta đồng cảm và kết nối với nhau ở tầng sâu vô thức. Khi một người có khí chất mạnh mẽ bước vào, tế bào thần kinh gương của bạn lập tức bắt được tín hiệu, người này ổn định, người này an toàn, người này biết mình là ai. Bạn không cần họ nói, bạn cảm nhận được điều đó qua từng chuyển động nhỏ nhất. Đó là lý do bạn bị thu hút. Ngược lại, khi một người lo lắng, bất an, dù họ có cố tỏ ra tự tin, tế bào thần kinh gương của bạn vẫn bắt được tín hiệu nhiễu loạn ấy. Bạn cảm thấy không thoải mái khi ở gần họ, dù không hiểu tại sao. Khí chất, vì thế, là thứ vượt lên trên ngôn ngữ và hình thức. Nó là trạng thái tồn tại thuần khiết của một người. Vậy, điều gì tạo nên trạng thái tồn tại đó? Điều đầu tiên là sự hiện diện. Người có khí chất là người hoàn toàn ở trong khoảnh khắc hiện tại. Họ không bận tâm về quá khứ, không lo lắng về tương lai, không bận tâm người khác nghĩ gì về mình. Khi bạn trò chuyện với họ, họ nhìn bạn bằng ánh mắt thực sự lắng nghe, không phải ánh mắt đang nghĩ xem lát nữa sẽ trả lời thế nào. Chính sự hiện diện trọn vẹn ấy tạo ra từ trường mạnh mẽ. Thử tưởng tượng bạn đang nói chuyện với một người mà mắt họ cứ liếc sang điện thoại, hoặc ánh mắt họ trống rỗng như đang nghĩ đâu đâu. Bạn có cảm thấy bị coi trọng không? Chắc chắn là không. Nhưng khi ai đó thực sự có mặt, bạn cảm thấy như mình là người quan trọng nhất thế giới lúc đó. Đó chính là món quà lớn nhất mà khí chất mang lại, khả năng khiến người khác cảm thấy được thấy, được công nhận. Điều thứ hai tạo nên khí chất là sự chấp nhận bản thân sâu sắc. Nghe có vẻ nghịch lý, người tỏa sáng lại là người chấp nhận cả những phần tối của mình. Họ không cố trở nên hoàn hảo, không che giấu khuyết điểm. Họ biết mình có điểm mạnh, điểm yếu, và họ không xấu hổ về điều đó. Sự thoải mái với chính mình khiến họ thoải mái với mọi người, và người khác cảm nhận được sự thoải mái ấy như một làn gió mát. Nhưng có một điều rất quan trọng, chấp nhận bản thân không có nghĩa là ngừng vươn lên. Đây là điểm mà nhiều người hiểu nhầm. Chấp nhận bản thân là nền tảng để bạn phát triển, không phải là cái cớ để bạn dậm chân tại chỗ. Khi bạn chấp nhận con người hiện tại của mình một cách trọn vẹn, bạn giải phóng năng lượng từ việc chống lại chính mình để chuyển sang việc yêu thương và nâng đỡ chính mình. Và từ tình yêu thương đó, bạn tự nhiên muốn trở nên tốt hơn, không phải vì bạn ghét bỏ con người cũ, mà vì bạn yêu quý mình đủ nhiều để muốn mình phát triển. Hãy tưởng tượng một cái cây. Nó không ghét bỏ rễ của mình vì rễ còn non, còn nhỏ. Nó chấp nhận rễ, nuôi dưỡng rễ. Và từ sự chấp nhận ấy, nó vươn cành, đơm hoa, kết trái mỗi ngày. Bạn cũng vậy. Bạn vừa có thể ôm ấp con người hôm nay của mình với tất cả những gì bạn cho là chưa hoàn hảo, vừa có thể thức dậy mỗi sáng với ý định trở thành phiên bản tốt hơn một chút so với ngày hôm qua.
Bạn có để ý những người trẻ tuổi nhất, đẹp nhất nhưng luôn tỏ ra bất an. Họ không thực sự thu hút bằng một người lớn tuổi hơn, có nếp nhăn nhưng ánh mắt bình thản, nụ cười tự tại. Đó là vẻ đẹp của sự chấp nhận và trưởng thành. Nếp nhăn không còn là dấu hiệu của lão hóa, mà là dấu ấn của những trải nghiệm được ôm ấp và vượt qua. Khi bạn ngừng chiến đấu với chính mình, bạn giải phóng một nguồn năng lượng khổng lồ. Năng lượng ấy chính là thứ người khác cảm nhận là khí chất. Điều thứ ba, và có lẽ là sâu sắc nhất, đó là sự kết nối với chiều sâu tâm linh. Trong các truyền thống tâm linh phương Đông, người ta gọi đó là thần thái hay tuệ khí. Khi một người sống kết nối với phần sâu thẳm nhất bên trong, cái mà ta có thể gọi là linh hồn, bản thể hay tâm thức, thì ánh mắt họ có một tia sáng đặc biệt. Đó không phải ánh sáng thể lý, mà là ánh sáng của sự tỉnh thức. Hãy nhìn vào mắt những bậc thầy tâm linh, những người đã trải qua nhiều mất mát và thức tỉnh. Mắt họ trong veo, sâu thẳm và an lành. Dù họ có già, có xấu theo chuẩn mực thế gian, bạn vẫn muốn ở bên họ. Bởi vì ở bên họ, bạn chạm được vào sự bình yên mà chính bạn đang khát khao. Khoa học tâm thức gọi đây là trường năng lượng hay từ trường con người. Mỗi suy nghĩ, mỗi cảm xúc đều phát ra một tần số rung động nhất định. Người sống trong sợ hãi, phán xét phát ra tần số thấp, khiến người khác cảm thấy nặng nề, mệt mỏi. Người sống trong yêu thương, từ bi, hiểu biết phát ra tần số cao, khiến người khác cảm thấy nhẹ nhõm, dễ chịu và bị thu hút như thiêu thân. Khí chất, vì thế, là hệ quả tất yếu của đời sống nội tâm sâu sắc. Vậy làm thế nào để nuôi dưỡng khí chất này nếu bạn cảm thấy mình chưa có? Có 3 bước thực hành đơn giản nhưng đòi hỏi sự kiên trì. Và tôi muốn bạn dành thời gian suy niệm cho mỗi bước này, bởi chỉ khi bạn thực sự cảm nhận, thực sự chiêm nghiệm, những điều này mới thấm vào tâm hồn bạn. 1. Thực hành hiện diện mỗi ngày. Hãy dừng lại một chút ngay bây giờ. Cảm nhận hơi thở của bạn. Không cần thay đổi gì, chỉ cần cảm nhận không khí đi vào, đi ra. Khi bạn uống trà, chỉ uống trà. Cảm nhận hơi ấm của tách trà trong tay, mùi thơm thoảng nhẹ, vị chát tan trên đầu lưỡi. Khi bạn đi bộ, chỉ đi bộ. Cảm nhận bàn chân chạm đất, gió lướt qua da. Mỗi khoảnh khắc bạn đưa tâm trở về với thân, bạn đang xây dựng năng lực hiện diện. Dần dần, sự hiện diện ấy thấm vào từng cử chỉ, ánh mắt và người khác sẽ cảm nhận được. Hãy dành vài giây suy niệm về điều này. Hôm nay, bạn có thể hiện diện trọn vẹn với việc gì không? Dù chỉ là một việc nhỏ nhất. 2. Thực hành chấp nhận vô điều kiện với chính mình. Mỗi khi bạn thấy mình phán xét bản thân, mình kém quá, mình xấu quá, mình không đủ tốt, hãy dừng lại và tự nhủ, ta chấp nhận con người ta trong khoảnh khắc này, với tất cả những gì ta cho là khiếm khuyết. Và từ sự chấp nhận này, ta sẽ học hỏi và trưởng thành. Sự phản kháng tạo ra năng lượng xung đột. Sự chấp nhận tạo ra năng lượng hòa bình. Và hòa bình là thứ đẹp nhất trên gương mặt một con người. Nhưng sau chấp nhận, hãy tự hỏi, hôm nay, mình có thể làm gì để tốt hơn một chút so với hôm qua? Không phải để chứng minh với ai, mà vì mình yêu quý mình. Đó chính là sự kết hợp tuyệt vời, vừa ôm ấp con người hiện tại, vừa dịu dàng hướng về phía trước. Hãy dành vài giây suy niệm, có điều gì bạn đang phán xét bản thân không? Bạn có thể chấp nhận nó không? Và từ sự chấp nhận đó, bạn muốn phát triển điều gì? 3. Thực hành im lặng và lắng nghe sâu. Dành ít nhất 10 phút mỗi ngày không nói, không điện thoại, không âm nhạc. Chỉ ngồi yên và lắng nghe. Lắng nghe không gian. Lắng nghe hơi thở. Lắng nghe sự tĩnh lặng. Trong sự tĩnh lặng ấy, bạn bắt đầu kết nối với phần sâu nhất của mình. Phần đó vốn dĩ đã hoàn hảo, vốn dĩ đã an lành, vốn dĩ đã tỏa sáng. Bạn không cần thêm bất cứ thứ gì, bạn chỉ cần loại bỏ những lớp bụi phủ lên nó, lo âu, sợ hãi, tự ti, phán xét.
Và chính trong không gian tĩnh lặng đó, những hạt giống tốt đẹp nhất trong bạn sẽ tự nhiên nảy mầm. Bạn sẽ thấy mình muốn tử tế hơn, yêu thương hơn, hiểu biết hơn, không phải vì ép buộc, mà vì đó là bản chất thật của bạn khi được tiếp xúc với sự tĩnh lặng. Hãy dành vài giây suy niệm, bạn có thể tạo ra một khoảng lặng 10 phút trong ngày cho mình không? Vào lúc nào? Khi lớp bụi được lau đi, ánh sáng bên trong tự nhiên lộ ra, và người khác sẽ thấy ánh sáng ấy. Họ sẽ gọi nó bằng nhiều tên: khí chất, thần thái, sự thu hút. Nhưng thực chất, đó chỉ là con người thật nhất của bạn, đang hiện diện một cách trọn vẹn nhất và không ngừng vươn lên từng ngày. Cuối cùng, tôi muốn bạn nhớ một điều: bạn không cần phải trở thành ai khác để tỏa sáng. Bạn chỉ cần trở về với chính mình, chấp nhận mình, và từ nền tảng chấp nhận đó, mỗi ngày một tiến lên. Đứa trẻ bên trong bạn vốn đã có ánh sáng riêng. Mọi tổn thương, mọi vết xước chỉ là những cánh cửa để ánh sáng ấy lọt ra ngoài. Như lời nhà thơ Rumi từng nói, vết thương là nơi ánh sáng chiếu vào bạn. Hãy để ánh sáng ấy được chiếu. Hãy để bạn được là bạn, và hãy để bạn ngày càng trở thành phiên bản tốt đẹp hơn của chính mình. Và thế giới sẽ đáp lại bằng sự ngưỡng mộ chân thành nhất. Cảm ơn bạn đã dành thời gian lắng nghe và suy niệm cùng tôi. Nếu video này chạm đến bạn, hãy chia sẻ nó đến những ai đang tìm kiếm con đường trở về với chính mình và phát triển mỗi ngày. Đừng quên đăng ký kênh để đồng hành cùng Cham Cham Channel trên hành trình thức tỉnh này. Hẹn gặp lại bạn trong những video tiếp theo.